Nhưng còn ông hỏi là điều đo thì ra tôi nghĩ là rất là đáng họ. Nếu nói là nó đang đến đấy thì có nghĩa là không bao giờ nó đến cả. Không vấn đề gì. Thế là có rất nhiều vấn đề. Đồ đạc sẽ ở đấy thì có nghĩa là không bao giờ ở đấy. In Vietnamese, in Vietnam, this is not true. Ở Việt Nam thì ông ấy thấy là không phải như thế này, nhưng ở Ấn Độ là như thế này. The best Indian English, I was standing next to 3 or 4 people with one friend of mine, a particular friend of mine there. Cái hay nhất của tiếng Anh Ấn là ông sẽ ở với một số người Ấn, một số người bạn Ấn với một người bạn của ông này. I asked him, "Do you know cricket?" Có biết cái chơi cricket không? I said, "Who won the cricket match between England and South Africa?" Ông hỏi là ai thắng trận đấu cricket ở giữa Anh với lại Nam Phi ạ? And this was his reply. Người Ấn Độ trả lời này ạ. Là người Ấn thắng. Okay, this is the best Indian answer I've ever had. Okay. Mình chưa bao giờ gặp cái câu trả lời như này. Mình thấy rất hay. Now this is India. Đây là ở Ấn Độ ạ. One person working. Chỉ có một người làm việc ạ. And about 6 or 7 people overseeing him. Có 6-7 người quản lý để xem anh kia làm việc. Okay. Now here, the people at Pacific Dental, they're all doing something. Ông thấy ở đây thì những công ty Pacific là tất cả mọi người đều phải làm. And all ready to help. Tất cả mọi người sẵn sàng giúp ạ. Australian English. Tiếng Anh cũng ạ, thì không lo lắng. Có nghĩa là không lo lắng, không phải lo đâu. Very good in Australia. Ông ấy rất là thích. Sri Lankan English, don't worry. Thì Means don't worry. Đừng lo, nghĩa là đừng lo thật. It is coming. Cái gì đến nó It is đến coming. It will be here. It will be here. Very good in Sri Lanka. I'll collect you at 6:15. That you at 6:20. Từ đó lúc 6:15 thì Very good in Sri Lanka. Sri Lanka rất là tốt ạ. It's like Vietnam. Nó cũng tương tự như ở Việt Nam. American English. Tiếng Anh Mỹ ạ. They say I took a pano. Họ phải nói là tôi sẽ chụp pano. The American cannot say I took a panoramic X-ray. Họ không thể nói cái câu đầy đủ là tôi sẽ chụp phim panoramic. The word is too long. Panoramic is too long for the American to be able to say. Quá dài để họ nói. They also have too much Botox. Họ tiêm nhiều botox quá nữa. So their lips might fall off. Nên là cái môi nó không còn bình thường nữa. I love America, but being British, I think they're a bit funny people. Ông ấy rất thích người Mỹ, nhưng mà làm người Anh thì ông thấy người Mỹ khá là hài hước và buồn cười. I took out a number 9, the American says. Một người Mỹ sẽ nói là tôi sẽ lấy cái số 9. They cannot say I took out an upper left central incisor. Ông phải nói là tôi lấy cái răng hàm răng cửa bên trái. Population of America is quite small. It's only 317 million. Dân số của nước Mỹ là khoảng 317 triệu. World population 7 billion. Dân số thế giới là khoảng 7 tỷ ạ. So over 6.7 we would translate. Như vậy là có 6,7 tỷ người trên thế giới ở các cái nước khác ấy, dùng cái hệ thống số đếm khác ra. So 5% use the 1 to 32 numbering system. Chỉ có 5% người ta dùng cái cách đếm là từ đánh số từ 1 đến 32 ạ. Còn 95% còn lại thì không ạ. Use the 1 to 8, do you? Use 1 to 8? Yeah. Như mình là gọi là răng 1112 ạ, nhưng mà nghĩa là đếm là từ 1 đến 32 nữa. So the American goes around the world saying I took out a number 9. Người Mỹ thì đi khắp nơi và tôi nói đến cái răng số 9 mà không ai hiểu gì cả. Has anybody? Oh, nobody been to India. You've been to tea plantation? This is a tea plantation. Ở đây là chỗ người ta trồng chè ạ. They take the tea leaves, they look after these tea trees, they're trees, they look like bushes. Những cái chè mình như bụi ạ.
Cỏ cây đấy đùng cái là cây chè đấy. They look after them beautifully. They water them, they weed them, they trim them. Họ chăm sóc cái vườn chè này rất là tốt, họ nhổ cỏ rồi tưới nước rồi diệt sâu bọ. And they take the tea leaf from here and they put them into that house. Họ hái lá chè và cho vào cái nhà mà mình nhìn thấy đằng sau đấy. With loving care, Chăm sóc rất cẩn thận. they break them up into little pieces. Làm vò nó bé lại. They put them in little packets. Rồi cho vào trong những cái túi đẹp. They put them in boxes. Cho vào hộp. They put little labels on. Dán nhãn. And they send them around the world. Rồi gửi đi khắp thế giới để bán. But they only take the best, youngest leaves to make the best tea. Họ chỉ hái cái phần lá non mà gọi là tốt nhất để làm ra cái loại chè mà tốt nhất. And then this is what happens. Đây là cái điều mà sẽ xảy ra. Đây là tôi làm một cái lá chè. Đừng có đầu tôi bằng đường. Đây là đang cho rất nhiều đường với chè. Nó không thể nào cảm nhận được cái vị chè nữa. So there was no point in going to such trouble to make the tea leaves if people are going to put a whole lot of sugar on top. Nếu mà cho quá nhiều đường vào thì nó sẽ khá hỏng cái vị. Or the same with coffee. Cả cà phê thì cho nhiều đường mà nó hỏng cái vị. Now we are dentists. Chúng ta là nha sĩ ạ. And there are three main things in dentistry. Có ba vấn đề chính ở trong nha khoa. One is plaque. Đầu tiên là mảng bám ạ. One is sugar. Hai là đường ạ. And the other is occlusion. Thế là khớp cắn ạ. I believe that we should not take much sugar as dentists. Vậy là ông nghĩ là nha sĩ thì không nên ăn quá nhiều đường. We should clean our teeth with toothbrushes and we should clean between our teeth every day. Vệ sinh răng hàng ngày bằng bàn chải với lại vệ sinh kẽ. And we should have good occlusions. Mình phải có khớp cắn tốt. If you haven't got those three, how can you look after the patients properly? Nếu mà mình không làm được thì làm sao mà mình có thể chăm sóc bệnh nhân đúng nữa? Now this is in Dubai, where I was teaching implantology. Ông ấy ở Dubai để dạy về implant. They had this sweets on every place where everybody was sitting. Họ để kẹo ở tất cả cái bàn luôn. That is criminal. Đấy là một tội ác. It's stupid. Thật là ngu ngốc và dùng nhiều kẹo này. So if you take sugar in tea and coffee, I'd like you to put half in from today. Nếu mọi người có cho đường vào trà và cà phê thì tôi mong là từ hôm nay thì mọi người giảm bớt một nửa lượng đường cho vào. In 3 months' time, one half. 3 tháng nữa thì lại giảm một nửa. And in 3 months' time, half again. Sau đó là cứ 3 tháng lại giảm một nửa. So when I meet you in a year's time, you say, "Thank you, Stuart. I can now taste the tea and the coffee." Ông hy vọng sau năm nữa thì mọi người gặp ông ấy là hỏi ông ấy là bây giờ tự uống trà không được. And you're then much better able to have your patients reduce their sugar intake. Và nếu mà mình có thể làm cho bệnh nhân của mình mà ăn ít đường hơn nữa thì rất là tốt. Is tooth decay a problem in Vietnam? Sốt răng có phải là vấn đề ở Việt Nam không ạ? Yeah. Every country, Tất cả các nước đều thế ạ. including America. Kể cả nước Mỹ ạ. Trump, are you okay? Yes, I'm okay. No, this is Trump. Sorry. Tranland. Trump. Okay. You see, this is a photograph on the border of Jordan and Israel. Đây là cái ảnh ở biên giới của Jordan và Israel. It's the king of Jordan and the president of Israel Đây là một vua của Jordan và một người having a cigarette. đang hút thuốc lá. Wonderful advertisement for smoking. Một cái quảng bá ngược về thuốc lá. Would you employ these men in an anti-smoking clinic? Muốn tuyển người hút thuốc lá vào cái quảng cáo không hút thuốc lá không? So do you employ people in your dental clinics that put sugar in tea and coffee? Thế thì mình cũng không muốn tuyển những người mà ăn nhiều đường vào cái phòng khám răng mình.
So, do you work in an anti-decay, anti-gum problem clinic? Bạn có làm việc ở cái phòng khám mà chống sâu răng và chống các cái bệnh lợi không? Or do you work in a repair factory? A repair factory. Hay là bạn làm ở cái tổ công xưởng và chuyên đi chữa răng này? Most dentists repair and replace missing teeth. Hầu hết mọi người là sửa chữa và nhổ răng. They don't look at the health. Là như cái máy ạ, nó không để ý đến sức khỏe. Now, these are the citizens of Clark City. Đây là những cái cư dân của cái mảng bám ạ. Nhìn với các cái vi khuẩn đang ngọ nguậy. If you haven't brushed your teeth well today, and you haven't cleaned between your teeth, these organisms are on your teeth. Những cái con này nó ở trong răng của mình nha, nếu mà mình đánh răng và vệ sinh cái phần kẽ răng mà đúng cách ạ. Possibly producing tooth decay and probably gum disease. Nếu mà mình vệ sinh đúng cách thì là mình không còn bị sâu răng và cái bệnh này là lợi nữa. Remember that every implant that's placed in a patient's mouth, is implants big here? Is it increasing in number, implants? Yeah. Every implant that's placed is just another example of the failure of preventing dental disease. Mọi người nhớ rằng là mỗi khi mà mình cắm một cái implant cho bệnh nhân thì đấy là một ví dụ về việc mình đã thất bại trong việc phòng tránh các cái bệnh về răng miệng. Now, I believe very strongly that I should answer any questions very politely and nicely and helpfully. Ok, em sẽ trả lời cái câu hỏi của mình rất là tận tình và tử tế ạ. And any questions you ask are nice questions, even very simple, that's okay. Mọi người có thể hỏi tất cả các câu hỏi kể cả là đơn giản. Now, I will not be aggressive if you ask a very simple question. Ông ấy sẽ không bực nếu mà mình hỏi những câu đơn giản đâu ạ. And I don't expect you to ask aggressive questions to me. Ông ấy không muốn mình bực mình đâu nhỉ? You may have been taught by some aggressive teachers. Có một số giảng viên thì họ rất là nóng nảy ạ. But I am not an aggressive teacher. Nhưng mà ông ấy không thế ạ. I'm here to help you. Ông ấy ở đây để giúp đỡ ạ. If I come over or Perlin comes over to help you, don't go. Thế nên là nếu mà ông hay là anh Perlin có đến giúp mọi người thì mọi người đừng run theo với ông ấy hiền nữa. Okay. Now, if you go into the army, for the first 3 weeks or 6 weeks, you get up very early in the morning, you cold shower, you march up and down, left, right, turn left, turn right, for 7 weeks. Nếu mà mình đi ra quân đội là cái tuần đầu tiên là mình sẽ phải học diễu hành rồi các thứ ở các cái doanh trại ấy. I teach that way. Ông sẽ dạy mình kiểu đấy ạ. Because I value your time. Vì ông ấy rất là quý thời gian của mọi người. And I value my time. Và ông ấy quý thời gian của ông ấy nữa. Okay. And I need to move everybody along progressively. Và ông ấy muốn tất cả mọi người có thể theo được ạ. Okay. So that everybody learns, but we don't go too fast. So everybody learns as we go along. Ông ấy sẽ dạy từ từ cho để tất cả mọi người sẽ theo được cùng với nhau. I teach from the ground up, very simple, and I build up the information. Ông ấy sẽ dạy từ phần những cái cơ bản từ gốc dạy lên. I don't teach from the top down. Ông sẽ không dạy từ trên xuống. With complicated things. Và những thứ phức tạp ông sẽ không bao giờ dạy trước. You will be doing, I'll be giving a little bit of a lecture. Ông sẽ giảng lý thuyết ít ạ. And then the practical, a little bit of lecture, then practical. Thực hành xong lại giảng ít lý thuyết xong lại thực hành. Okay.
I don't lecture for hours Ông ấy sẽ không đưa giảng hàng giờ liền, ông sẽ không làm việc. and then expect you to remember what I've said for hours. Giảng cả giờ liền thì ông ấy nghĩ là mình sẽ không thể nào mà nhớ được. That doesn't work. Nó sẽ không hiệu quả. And so you will be doing something, you'll stop, and I'll teach you a little bit, and we start, start, okay? Quick changes. Sẽ thay đổi liên tục từ dạng mình vừa thực hành. We're working in pairs sometimes, okay? Chúng ta sẽ đôi khi nó sẽ làm việc thành đôi ạ. Occasionally I'll say, listen in, Nếu mà ông ấy nói là lắng nghe. because I want to tell you something that I've forgotten to tell you. Thì ông đừng có nói với mình một số điều mà có thể ông đã quên chưa nói. Or I may say, look in, because there's something I want to show you with my hands or on the screen. Okay? Ông sẽ nói là nhìn này để chỉ cho mình xem một số thứ nữa. So when I say listen in or look in, stop and just listen and watch, and then we start again. Okay? Nếu mà ông ấy nói listen in hoặc là look in thì mọi người dừng lại để xem, nghe và nhìn xem đã làm tiếp ạ. Now do as I show you over the next week. Cả tuần tới thì ông ấy sẽ cho mình xem. Next week, do whatever you want to do. Và tuần này thì mọi người hãy làm những điều mà ông ấy nói, còn tuần tới thì mọi người làm gì được ạ? If I show you something about taking impressions, do it this way. Do it the way that I show you. Ở trong tuần này mà ông ấy chỉ mình cách lấy dấu như thế nào mình nên làm theo ý ạ. Còn về sau thì mình làm theo ở quyền của mình, nhưng tuần này hãy làm theo ý ạ. And then next week, do whatever you want to do. Tuần tới thì làm gì được ạ? Okay. Now, will all the men put up their hands? Men. Now, ladies, this says, will all the men put up their hands? Again, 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 again. You notice, ladies, how many one-handed men there are? Ý của ông ấy là chỉ có các anh nam thì giơ tay ạ. It says, put up your hands. Không phải giơ một tay ạ, mà là The men only have one hand. You only have one hand? Số này là số nhiều ạ, giơ hai tay ạ. Now, I'm just going to prove to you how much more intelligent women are than men. Tức là nếu mà ông ấy nói cái câu này với phụ nữ ấy, thì phụ nữ bao giờ giơ hai tay lên? Will all the women put up their hands? Thì ông ấy nói là giơ tay lên thì phụ nữ bao giờ sẽ giơ hai tay, nhưng các anh chỉ giơ một tay thôi. Đấy, bây giờ các chị phụ nữ giơ tay lên ạ. Giơ một tay. They haven't put up their hands. Why is that? Will all the women put up their hands? Bây giờ ông ấy đề nghị các bạn phụ nữ giơ hai tay ạ. Up here. Giơ cao lên ạ. Up. Try. You see the women all put up both hands. Phụ nữ thì bao giờ cũng giơ hai tay. Ý của ông là phụ nữ kiểu nhạy cảm với cái ngôn ngữ rồi đấy. Perhaps it's because women are more obedient than men. Nói chung là đấy ạ, phụ nữ thì thông minh hơn đấy. Làm đúng đấy. The reason why I have you do that is sometimes I'll ask a question and I want you to go, you know, to respond, okay? So you can't just sit there asleep. Ông ấy sẽ thỉnh thoảng ông sẽ phải hỏi mình ạ, để mình phản ứng lại ạ, chứ không phải ngồi đây thì lại ngồi lâu quá là mình ngủ. Now, if I show you something you know, just smile, because nếu mà ông ấy dạy cái mà mình biết rồi thì mọi người cười ạ, để cho cái nguyện. because some of you know a lot about occlusion. Vì sẽ có một số người sẽ rất là hiểu biết ạ về khớp cắn rồi. So just smile if I tell you something you know. Chỉ cười thôi. If I tell you something you don't know, smile as well. Nếu mà thử dạy cái mình không biết thì cũng cười ạ. Just makes me happy. Okay. Cho cái nguyện. Timekeeping. Mọi người cố gắng đúng giờ. We are on GMT. Tới giờ quốc tế ạ. Greenwich Mean Time. Là cái giờ mà chạy qua cái nước Anh ạ. Means we start 8 o'clock, and when we take 1 hour break, we take 1 hour break. Mọi người đúng giờ, nếu mà nói 8 giờ bắt đầu thì mọi người cố gắng đến đây trước 8 giờ và nói nghỉ 1 tiếng thì chỉ nghỉ đúng 1 tiếng thôi.
We're not on Indian time. Chúng ta không phải là ở Ấn Độ ạ. The reason is that if you arrive late for a lecture, it doesn't matter too much. But if you arrive late for teaching, which is what I do, you've missed something practical that you can't progress to the next stage unless you've done it. Lý do là nếu mình chỉ nghe giảng thấy mình đến muộn tí thì không sao, nhưng vì ở đây mình thực hành rất là nhiều ạ. Nếu mà mình đến muộn thì mình sẽ không theo được, sẽ bị lỡ và chậm cho mọi người ạ. Now if you're late because you say it's the traffic, Nếu mà mọi người nói là tại giao thông mà đến muộn, you know the traffic is bad, thì rõ ràng mình đã biết là rất là tắc đường rồi. so you come here early. Thì hãy cố gắng đi sớm một chút ạ. Okay. Come here 15-20 minutes early. Hãy đến sớm khoảng 15-20 phút ạ. Some of the people that arrived first here, we started teaching a little bit, okay? So if you arrive early, I start teaching early. Do you? Bởi vì ông ấy đến rất là sớm nên những người mà đến sớm thì ông ấy có thể là sẽ dậy đi trước những cái phần thực tập cho những người đến sớm hơn. Now if you're late for a plane, Nếu mà mình đi muộn chậm bị lỡ máy bay ạ, plane doesn't care. thì máy bay không chờ mình. Okay. Plane takes off without you. Máy bay nó sẽ đi mà chẳng cần mình. So we start on time, okay? Vì vậy lớp họ cũng thế ạ. Now ask for help. Nếu cần giúp đỡ thì mọi người cứ nói ạ. It's your time here that you're spending. Đây là thời gian của mình. And if you don't understand something, ask to make your time valuable. Để cho nó thời gian nó hiệu quả thì nếu không hiểu gì thì mình cứ hỏi ạ. Now, can you all do this? Everybody do this. Mọi người đưa ngón cái đây ạ. Okay, when you understand, you do this. Thế là hiểu thì mọi người When sẽ you đưa don't ngón cái. understand, you do this. Không hiểu thì quay ngón cái xuống ạ. Okay? Just so that we can communicate. Làm thế để cho ông ấy biết được là mình có hiểu hay không ạ? You understand what I'm saying? Mọi người hiểu chưa? Đây, You understand what I'm saying? hiểu thì lại phải giơ ngón cái lên. Okay, right. Và nếu cần câu hỏi gì thì cứ hỏi và cứ hỏi thẳng ông nhé. If you have a question that you don't want to ask in front of everybody, Nếu mà có câu hỏi mà không muốn hỏi cho trước cả lớp thì like Stuart, have you ever been married? ví dụ như hỏi là ông ấy đã có kết hôn chưa? You come and ask me and I'll talk to you just one, okay? Nếu mà muốn hỏi thì cứ hỏi thẳng ạ, không cần phải hỏi trước cả lớp ạ. Now, sometimes you may want to go to the toilet. Thích thoảng có thể mình cần đi vào nhà vệ sinh ạ. And I said once, if you want to go to the toilet, put your hand up so I know where you're going and I can make sure you understand what we're talking about while you're out of the room to help you keep up. Nếu mà mình muốn đi vào nhà vệ sinh thì mình cứ lay lên và để ông ấy biết được là mình đi đâu thì tí nữa mình còn có thể là theo được ạ. One woman said, I'm a little shy about putting my hand up if I want to go to the toilet. Có một số phụ nữ thì bảo là xấu hổ nếu mà giơ tay thì gọi là tôi đi về nhà vệ sinh. So I said, don't worry, just look at me and go. Nếu mà xấu hổ thì cứ nháy mắt với ông ấy đi đã. Okay? So don't sit there uncomfortable, okay? Thưa mọi người thoải mái ạ. Now this is Berlin Loke, Ở đây là anh Berlin Loke. who I first met in Delhi in 2008. Ông ấy gặp anh ấy lần đầu tiên là 2008 ở Bali. I invited him here because he's Oriental. Ông ấy mời anh đến đây vì ông ấy là người châu Á. And I hoped he'd be able to translate. Và ông hy vọng là anh có thể dịch nhưng mà But he doesn't understand a word of Vietnamese. anh chả hiểu tiếng Việt tí nào cả. But he thinks his pronunciation of your names is going to be better than mine. Nhưng mà anh ấy chắc là sẽ đọc tên mọi người chuẩn hơn là ông ấy ạ. But he's helped me before and he's very helpful, okay? So if you're frightened of me, speak to him, okay? Nếu mà có gì mà ngại không muốn hỏi ông ấy thì có thể hỏi cho anh ấy ạ.
So this is my name. Đây là tên của ông nhỉ? And you call me Stuart. Mọi người sẽ gọi ông ngắn là Stuart. Not professor, not doctor, just Stuart, that's fine. Okay? Mình gọi là doctor hay professor, chỉ cần gọi tên thôi. Now this is my psychology, Đây là cái so you understand me. đây là cái về con người ông nhỉ? I start off lacking in self-confidence. Đầu tiên là sẽ thiếu tự tin ạ. When I start here today, I don't know how we're going to get on. I don't think I'm going to be, naturally successful. Khi mà bắt đầu ngày ạ, thì ông ấy đến đây ông bảo không biết mình sẽ như thế nào, chắc mình có thành công hay không. Then, as we progress, I Dần become dần thì ông self-confident, ấy trở nên tự tin ạ. and then Đến cuối ngày, with more success, thành công nhiều thì ông ấy sẽ trở nên I become arrogant. kiêu ngạo ạ. I think I'm very clever. Và sẽ nghĩ là mình thông minh quá. And then something happens, Và sau đó có gì đó xảy ra, and I go over here again. lại quay lại thiếu tự tin. So my life and throughout the day is like this. Đây là kiểu cuộc đời và mỗi ngày của ông ấy đều như thế này. Which means Có nghĩa là that I'm lovable, cái kết quả dẫn đến là and then tolerable, lúc đầu thì là rất là đáng yêu, sau đó thì chịu đựng được, and then insufferable. mình không thể chịu được. And then I go over here again, Từ lúc không chịu được thì lại quay lại rất là nhiều, and I go like this. lại quay lại. Okay? And you will find throughout the week that sometimes you love me, sometimes you tolerate me, and sometimes you find me very angry making. Trong tuần này mình sẽ thấy là lúc thì ông ấy rất đáng yêu, lúc thì chịu được, lúc thì không thể chịu được ông ấy. This is my website. Đây là website của ông ấy ạ. If you go on my website, all my presentations are on my website. Tất cả các cái bài giảng của ông ấy, không phải mỗi chuyên về phần khớp cắn, mà tất cả các bài giảng về tất cả các lĩnh vực của ông ấy, và nó đều có thể tải miễn phí từ cái trang web này. Nếu ai muốn tải thì sẽ lên đây và tìm thấy ngay. And this is my email address. Và đây là email của ông ấy ạ. I love to get emails from you Ông ấy rất vui nếu mà mọi người gửi email cho ông ấy. with questions or hello Stuart, how are you? Đây là chỉ chào hỏi thôi, và có thể gửi các câu hỏi cho ông ấy và ông sẽ trả lời. Or if you look at my website and you say, I don't understand this particular thing, can you explain more? Có thể là ví dụ mình xem cái phần website và mình không hiểu cái gì đấy, có thể viết thư cho ông ấy và giải thích rõ hơn về cái phần đấy. We were taking photographs of you, close up, Ông ấy sẽ chụp ảnh của mình gần gần ạ. so that I could put your picture into my database, Ông sẽ cho ảnh của mình lên cái trang của mình. so that if you email me, I can see your face. And I go, oh, not that one. Và sau khi gửi email thì mình lên ảnh email và cái ảnh của mình chụp nó không giống nhau. Okay. Now I have one little story to tell you, and I'll explain why after I've told you the story. Đây là một cái câu chuyện ông ấy sẽ kể cho mình ạ. Đây là cái này là lần thứ nhất, và ông sẽ giải thích cho mình tại sao phải như này. In America, 200 years ago, there was a man and a woman who were going to get married. 200 năm trước ở nước Mỹ thì có một người đàn ông và một người phụ nữ muốn kết hôn với nhau. They were going to have their church wedding. Họ sẽ đến kết hôn ở nhà thờ. They were going to go to their reception. Đến phần sự tiếp đón. And then they were going to get in a horse and carriage. Và họ đến đấy bằng cái xe ngựa. And go 500 kilometers. Và đi mất 50 kilometers. 50 km. 50 kilometers to their farm. Từ trang trại mà đến nhà thờ mất 50 km. Where they were going to live happily ever after. Cái chỗ trang trại chỗ họ sống hạnh phúc mãi mãi ạ. Like married couples do. Giống như những cái cặp vợ chồng khác. Okay. So they went to their church for the wedding. Họ đến nhà thờ cho đám cưới ạ. They went to the reception.
cái phần chỗ tiếp đón á. And they got in their horse and carriage. Và họ có cái con ngựa đấy ạ. And the American is steering the horse. Và người Mỹ là hồi 200 năm trước là họ vẫn đánh xe ngựa. American man. Người đàn ông ấy ạ. Để điều khiển con ngựa. Because you know American men are very bossy. Là họ kiểu rất gia trưởng ạ. Người đàn ông rất gia trưởng. And they're going along for 15 kilometers. Họ đi được khoảng 15 cây. And the horse trips. Và cái con ngựa nó bị dừng lại ạ. So the American man stops the horse, he gets out, he walks over to the horse's head, he looks the horse in the eye and he says, "That's once." Khi con ngựa nó dừng lại thì cái ông chồng ông ấy xuống ngựa, ông ấy nhìn vào mặt con ngựa, ông nói là lần đầu rồi nhỉ. He then goes back, Sau lại quay lại cái xe, gets in the horse's carriage and off he goes lại again. bắt đầu đi tiếp. And after 15 kilometers, Lại 15 cây nữa, the horse trips again. con ngựa nó lại dừng nữa. So he stops the horse in carriage, Ông ấy dừng con ngựa lại và he gets out, đi xuống, goes over to the horse's head, lại nhìn vào đường mặt con ngựa. he says, "That's twice." Ông nói 2 lần rồi nhé. He goes back, gets into the carriage, Nó lại quay lại cái xe ngựa, and off they go. nó lại đi tiếp. Just as they get to the top of the hill, looking down at the farm, where they're going to live happily ever after, like married couples do, Tức là gần về đến nhà rồi, đến đỉnh đồi rồi, và là nhìn thấy ở chân đồi thì là nhà của mình rồi đấy ạ. the horse trips. Con ngựa nó lại khựu lại dừng ạ. He stops the horse carriage, Và ông chồng lại đi xuống. he goes over to the horse's head, Ông ấy nhìn vào mắt and he ngựa says, nói, "That's 3 times." 3 lần rồi đấy nhé. He takes out his gun. Lấy súng ra. As you know, all Americans carry guns. Ngày xưa thì người Mỹ là luôn luôn cầm cái súng. And he goes, Bắn bùm phát chết con ngựa. and the horse drops dead. Con ngựa nằm lăn ra. Aha, you have E minus. Do you see E minus on your label? Ở trên cái bảng tên của anh Hà có chữ E trừ ạ. It should be E plus plus. It means you speak English well. Nếu mà ở bảng tên của mình mà E cộng cộng thì tức là mình rất giỏi tiếng Anh ạ. Because you're understanding. So he goes, he takes the gun and he goes, Ông ấy lấy súng bắn chết con ngựa. and the horse drops dead. Con ngựa lăn ra luôn. His new bride, his new wife, Cái cô dâu mới goes absolutely mad. She's angry, she shouts, she screams, "You nasty, horrible man, you know." cái cô vợ mới thì phát điên lên và kêu gào ở Mỹ ạ, bảo là anh đúng là đồ điên này kia.